Xin chào các bạn đã đến với kênh xe tải 365. Hôm nay xin mời các bạn cùng chúng tôi tìm hiểu về hãng xe tải GLCZ của Ba Lan. Thương hiệu GLCZ, huyền thoại của Ba Lan, là một thương hiệu xe buýt, xe tải và xe cứu hỏa chuyên dụng nổi tiếng với di sản lâu đời. Phạm vi hoạt động bao gồm sản xuất các loại xe tải với tổng trọng lượng lên đến 32 tấn, phục vụ cho quân sự và dân sự. Sản xuất các bộ phận và bộ phận lắp ráp cho các phương tiện có bánh xe và đường sắt, cũng như các thiết bị phục vụ nông nghiệp, sản xuất phụ tùng cho các loại xe sử dụng nhãn hiệu GLCZ. Vào năm 2020, chủ tịch mới của công ty đã thông báo về việc mở rộng công ty. Việc hiện đại hóa không chỉ bao gồm việc cải tạo nhà máy, mà còn là việc đầu tư vào trang thiết bị mới. Khoản chi này nhằm giúp đạt được một mục tiêu mới là đưa GLCZ quay trở lại thị trường xe dân dụng. GLCZ thuộc công ty Hutter Stahler Oehler, là một nhà thầu quốc phòng và nhà máy thép. Đây là một nhà sản xuất thiết bị quân sự lớn ở Ba Lan, một bộ phận của tập đoàn vũ trang Ba Lan. Cho đến nay, GLCZ đã cung cấp cho lực lượng vũ trang Ba Lan hơn 1.300 phương tiện. Các xe tải do GLCZ sản xuất đang được sử dụng trong các chương trình hiện đại hóa quân đội Ba Lan. Trong tương lai, xe tải GLCZ cũng sẽ trở thành một phần của chương trình phòng không Weser và Naru. GLCZ cũng đã sẵn sàng tham gia vào chương trình JAC trong khuôn khổ quân đội mua sắm các phương tiện vận tải cơ bản thấp sẽ được sử dụng để vận chuyển hàng hóa có tổng trọng lượng lên tới 120 tấn. Công ty có trụ sở chính đặt tại Zeleśrad, Laskowice, Ba Lan, sử dụng khoảng 600 nhân viên. Sau đây xin mời các bạn cùng chúng tôi tìm hiểu về lịch sử phát triển của GLCZ. Vào ngày 28 tháng 3 năm 1952, một quyết định được đưa ra là sử dụng một nhà máy sản xuất vũ khí cũ của Đức ở GLCZ, Laskowice, để sản xuất ở miền Tây Ba Lan. Một công ty có tên Zakady Budowy, Nadolji Samochodowicz, hay công ty chế tạo khung gầm ô tô, được thành lập. Sau khi xây dựng lại nhà máy, công ty bắt đầu phát triển và đóng thùng xe cho xe tải Lablin và Star. Công ty đã chế tạo những chiếc xe buýt như GLCZ, PA110D. Năm 1958, công ty đổi tên thành Zelkraskie Zakady Samochodowicz. Một thành công đáng kể trong giai đoạn hoạt động đầu tiên của công ty là việc ra mắt sản xuất xe tải Zube ZA80 đầu tiên và xe buýt liên tỉnh GLCZ 043 với sự hợp tác của séc vào năm 1959. Một nguyên mẫu xe tải Star RA55 và xe buýt du lịch Odra 042 đã được chế tạo, nhưng nó không được đưa vào sản xuất. Năm 1960, GLCZ bắt đầu sản xuất xe tải Zube ZA80, tổng cộng có khoảng 7.000 chiếc đã được sản xuất. Việc sản xuất kết thúc vào năm 1968, với việc triển khai sản phẩm kế nhiệm GLCZ 315. Năm 1963, chiếc xe GLCZ 272 Max hiện đại hóa được ra mắt. Vào tháng 1 năm 1968, xe tải GLCZ 300 được sản xuất. Mẫu xe tải này trở thành sản phẩm đại diện phổ biến nhất trong lịch sử của nhà máy. Trong những năm tiếp theo, nhờ sự làm việc nhất quán của đội ngũ quản lý và nhân viên, nhãn hiệu đã không ngừng trở nên quan trọng. Điều này đã giúp công ty bắt đầu xuất khẩu xe kéo vào năm 1965 và năm 1967 xây dựng xe buýt khớp nối. Sự kiện quan trọng thực sự đã diễn ra trong những năm 1970 khi công ty ký kết thỏa thuận cấp phép với công ty Berliet của Pháp cho xe buýt PA100 và xe tải STEIZ 1490 của công ty STEIZ của Áo và xe tải STEIZ 1490 hiện đại của công ty STEIZ của Áo. Ngoài ra, còn có các hợp đồng quan trọng với các đơn vị đồng khai thác, chẳng hạn như việc cung cấp động cơ với Leyland của Anh cuối những năm 1960, cũng như hộp số và cơ cấu lái ZF của Đức. Kết quả là, gần như toàn bộ thập kỷ của những năm 1970 là thời kỳ tăng trưởng và phát triển của GLCZ. Vào những năm 1970, 2.400 xe tải, 1.900 xe buýt và hơn 500 xe cứu hỏa được sản xuất. Tuy nhiên, đến năm 1974, hơn 10.000 xe đã được sản xuất và mức độ tương tự được duy trì cho đến cuối những năm 1980. Năm 1983, dòng xe 400 và 600 mới ra đời, bao gồm cả xe đường trường và xe địa hình hạng nhẹ, và máy kéo 3 trục và khung gầm 2 và 3 trục.
Những chiếc xe này đã sử dụng các bộ phận của Steyr của Áo. Năm 1975, việc sản xuất xe buýt thành phố Zelle-CZ-Berliet PA110U được bắt đầu. Chiếc xe dựa trên chiếc xe buýt Zelle-CZ-Berliet PA100 đã được cấp phép. Chiếc xe dài hơn 1 mét so với người tiền nhiệm của nó có 3 cửa thay vì 2 cửa. Năm 1983, tên gọi của Zelle-CZ-Berliet PA110U được đổi thành Zelle-CZ PA110M sau khi hợp đồng cấp phép hết hạn. Năm 1978, chiếc xe buýt Zelle-CZ080 được rút ngắn còn 8 mét, ra mắt lần đầu tiên, được chế tạo trên khung gầm xe tải Star 200 và việc sản xuất phiên bản địa phương của chiếc PA110U được chỉ định là PA110L đã được đưa ra. Năm 1985, công ty sản xuất một chiếc xe buýt thành phố được đặt tên là Zelle-CZ E11. Do khủng hoảng kinh tế trong nước và các lý do kinh tế, nên chiếc xe đã sử dụng toàn bộ khung gầm của chiếc xe buýt Icarus 260 của Hungary dài 11 mét. Trước đó, Zelle-CZ đã sử dụng các linh kiện từ Hungary cho xe của mình là dòng xe tải Zelle-CZ 300 có trục sau Rabier. Vào năm 1987, xe buýt địa phương Zelle-CZ L11 được đưa vào sản xuất dựa trên chiếc Zelle-CZ E11, đặc điểm để phân biệt nó với các phiên bản thành phố là 2 thay vì 3 cặp cửa. Năm 1990, việc sản xuất xe buýt Zelle-CZ E120M dài 12 mét được bắt đầu, dựa trên mẫu PA110M trước đó. Thật không may, tình hình của công ty bắt đầu xấu đi từ những năm 1990 trở đi. Do doanh số sụt giảm do việc mở cửa thị trường của Ba Lan. Mặt khác, các mối quan tâm của phương Tây bắt đầu chú ý đến thị trường Ba Lan. Các thương hiệu xe tải và xe buýt mới của phương Tây bắt đầu cung cấp các sản phẩm hiện đại hơn nhiều và có thể cung cấp phát triển nhất quán hỗ trợ đầy đủ cho khách hàng. Công ty không còn xuất khẩu các sản phẩm. Để thu hút sự chú ý của khách hàng, Zelle-CZ bắt đầu sử dụng các linh kiện của các công ty Tây Âu như động cơ MAN, Steyr, hộp số ZF và voi TH trên những sản phẩm của mình. Năm 1995, phần lớn cổ phần tại Zelle-CZ được mua bởi Sobi Soja Sader Kentrum S.A. Năm 1999, một loạt xe buýt học sinh đã được giới thiệu, xe tải được hiện đại hóa và nhiều hơn nữa việc tham gia sản xuất cho quân đội Ba Lan. Công ty gặp khó khăn và nỗ lực cuối cùng để cứu Zelle-CZ là vào năm 2001, khi đó công ty đã tách ra thành 3 công ty con. Jacques Disamo cho Zelle-CZ S.A. sản xuất xe buýt, Zelle-CZ Chắc sản xuất xe tải, Zelle-CZ Component phụ tùng và xe quân sự. Năm 2000, Zelle-CZ sản xuất 205 xe tải, dành riêng cho thị trường nội địa. Khi Zelle-CZ phát triển sản xuất xe buýt, việc phát triển xe tải không còn được tập trung. Do kiểu dáng không quá hiện đại, các thương hiệu phương Tây đang phát triển trên thị trường, việc sản xuất xe tải đã bị ngừng vào năm 2003. Việc tư nhân hóa với sự trợ giúp vốn trong nước của tập đoàn Jasader thay vì tập đoàn Volvo Thụy Điển. Bởi vì tập đoàn này đã hứa, điều mà Zelle-CZ lúc này đang cần vào thời điểm đó. Đó là các khoản đầu tư vốn đáng kể, duy trì mức độ việc làm và chuyển giao công nghệ hiện đại. Điều này được thực hiện như một phần của quá trình song song, của quá trình phân cực Mercedes và chuyển giao các giải pháp của Đức cho Zelle-CZ. Tuy nhiên, thì không có gì xảy ra, Zelle-CZ trở thành nạn nhân của quá trình thoái vốn, thay vào đó, các khoản tiền cần thiết đã được chảy từ đó và không có chuyển giao công nghệ. Tất cả những yếu tố này đã dẫn đến sự phá sản của Zelle-CZ vào năm 2008. Vào tháng 1 năm 2008, tòa án tuyên bố phá sản công ty sản xuất xe buýt Jacques Disamo cho Zelle-CZ. Chỉ còn lại nhà máy Zelle-CZ Componenti, hàng năm sản xuất khoảng 90 đến 130 xe tải cho lực lượng vũ trang Ba Lan. Các xe tải không bọc thép được làm theo yêu cầu dành cho khách hàng dân sự cũng được sản xuất. Ngoài ra, Zelle-CZ còn sản xuất các thiết bị cho đường sắt, nông nghiệp, điện tử và công nghiệp thiết bị gia dụng. Không còn gì nhiều ở Zelle-CZ từ thời kỳ huy hoàng trước đây, khi nhà máy chỉ sản xuất 1.500 xe mỗi năm. Năm 2012, tòa nhà văn phòng trước đây là trụ sở của các cơ quan quản lý đã bị phá bỏ. Tuy nhiên, một ánh sáng hy vọng đã đến với Zelle-CZ khi một dòng xe tải Zelle-CZ 400 mới đã ra mắt vào năm 2007. Nó thay thế các mẫu Zelle-CZ 422 cũ phổ biến trong những năm 1990. Và mẫu Zelle-CZ P882 ra đời năm 2010,
Đó là một chiếc xe tải hệ dẫn động 8x8, dựa trên dòng 400, được tạo ra đặc biệt cho quân đội. Chính nhờ hai mô hình này mà quân đội trở nên quan tâm đến những gì còn lại của nhà máy GLCZ. Vào năm 2012, 100% cổ phần của GLCZ Componenti đã được mua bởi Hütter-Stahler Oehler. Công ty GLCZ Componenti SP dù được tiếp nhận bởi GLCZ Automobil SP dù cùng với bản quyền thương hiệu và tài liệu kỹ thuật, được tiếp quản bởi Hütter-Stahler Oehler, thuộc sở hữu của tập đoàn nhà nước Polska Grupa Zbrojeniowa. Năm 2013, quân đội Ba Lan đã đặt hàng 910 chiếc xe tải GLCZ 442.32. Công ty được đổi thành công ty trách nhiệm hữu hạn GLCZ vào năm 2014, pháp nhân hoạt động cho đến ngày nay. Cũng trong năm này, dây chuyền lắp ráp thứ hai để sản xuất mô hình GLCZ 442.32 đã được đưa vào hoạt động. Ngoài ra, phù hợp với quy chế của Hội đồng Bộ trưởng, ngày 3 tháng 11 năm 2015, GLCZ SP ZOO được đưa vào danh sách công ty đặc biệt quan trọng về kinh tế và quốc phòng. Điều này tạo ra những quan điểm mới cho GLCZ, đồng thời đặt ra cho công ty những nghĩa vụ mới và những thách thức mới. Vào năm 2018, quân đội đã đặt hàng 888 bản sao khác của GLCZ 442.32 cho lực lượng phòng vệ lãnh thổ. Những chiếc xe này được trang bị động cơ diesel Mercedes, được MTU điều chỉnh theo yêu cầu quân sự và tùy thuộc vào điều kiện đường xá địa hình, chúng có thể mang tải trọng từ 4 đến 6 tấn. Về phương tiện, lực lượng vũ trang của Cộng hòa Ba Lan là đơn vị nhận sản phẩm duy nhất của GLCZ trong gần một thập kỷ rưỡi. Công ty thực hiện một số hợp đồng với thanh tra vũ trang, tham gia nhiều chương trình, dự án hoạt động cho Bộ Quốc phòng. Đây là nhà sản xuất các loại xe hạng trung, cơ động cao với nhiều cấu hình khác nhau và nhiều loại khung gầm chuyên dụng. Hiện đang được hầu hết các lực lượng vũ trang sử dụng với số lượng đáng kể. Các sản phẩm được giao cho quân đội Ba Lan cả trực tiếp và gián tiếp. Những chiếc xe có thiết kế tương đối hiện đại từ cabin, lắp đặt điện module. Vào năm 2020, đã có một sự thay đổi trong vị trí của chủ tịch GLCZ. Ban lãnh đạo mới có kế hoạch đầy tham vọng, dự định quay trở lại thị trường xe tải dân dụng. Sự trở lại của GLCZ trên thị trường xe dân dụng bao gồm các phương tiện như xe chở dầu và khí đốt, xe đi vào địa hình khó khăn, xe cứu hộ kỹ thuật hạng nặng. Chúng ta sẽ cùng hy vọng trong tương lai, GLCZ sẽ lấy lại được vị thế xứng đáng trong thị trường tại Ba Lan và trên thế giới.